Kính thưa quý vị, Đoàn Viên Hương từ Hát Entertainment xin gửi lời chào đến khán giả của Việt OCC TV và các fan trên Facebook cũng như YouTube của Hát. Kính thưa quý vị, hôm nay chúng ta sẽ thấy trong chương trình sẽ có một cái sự thay đổi chút chút. Quý vị sẽ nghe một cái tiếng hát, chứ không phải là nhiều tiếng hát như trước đây. Trong show này thì quý vị sẽ thấy sự xuất hiện của Hugo Nguyễn. Hugo Nguyễn là em bắt đầu đi hát từ lúc em 4-5 tuổi. Và thưa quý vị, Hugo đã đi dự một cái cuộc thi V-Star Kids. Thì quý vị biết là cái cuộc thi, sau cuộc thi đó thì Hugo đã bắt đầu xuất hiện nhiều hơn và nhiều người biết đến Hugo. Chắc chắn trong quý vị đã từng coi cái chương trình cuộc thi năm đó rồi. Và bây giờ thì những cái bài hát mà lúc đó em còn 5-6 tuổi, em đã từng hát một cái bài hát này mà cũng trên YouTube thì cũng cả mấy 200 mấy chục ngàn người vào coi và khen Hugo rất là nhiều. Tựa đề của bài hát nghe có vẻ như là một bài hát của người lớn. Lúc đó Hugo mới có 6 tuổi thôi nhé. Nhưng mà em hát chung với một ca sĩ có cái tên rất lớn, đó là danh ca Tuấn Ngọc. Khi đến bên cạnh Tuấn Ngọc, nhưng quý vị thấy là Hugo hát rất là tự tin. Vậy thì bây giờ xin mời quý vị, bài hát đầu tiên gửi đến xin một lần đến qua tiếng hát của em Hugo và danh ca Tuấn Ngọc, một sáng tác của Đoàn Viên Hương. Bài hát này cũng là lâu lắm rồi. Và bây giờ xin mời quý vị cùng nghe xin một lần đến. Bác sắp hát bài xin một lần đến của cái nhạc sĩ Đoàn Thị Hương. Cháu biết bài đó không? Dạ biết. Tại sao cháu biết? Có giờ rồi á hả? Cái này là quay giờ sau lưng mát hả? Xin mời quý vị vỗ tay thật lớn để chào đón. Là Hugo Hiếu á hả? Hôm nay ngày lành tháng tốt, bác xin tặng thêm cho cháu tên đệm là Hugo Boss Hugo.
một lần nữa vỗ tay cho Hugo. Quý vị có công nhận với Hương là khi mà Hugo đứng bên cạnh một ca sĩ tên tuổi như thế, mà Hugo rất là tự tin và không có tỏ gì là gọi là sợ trên một cái sân khấu lớn. Và một cái điều này mà không biết quý vị có nhìn thấy, có thấy như Hương không? Hugo vào nhịp rất là đúng, đến nỗi khi mà cái intro, cái điệu nhạc bắt đầu thì Hugo vào à. Quý vị nhìn thấy cái nét mặt của Tú Ngọc rất là ngạc nhiên là tại sao một cậu bé mới có 5-6 tuổi mà hát phải nói vững đến thế. Và khi mà nói đến cái bài hát này thì Hương cũng giới thiệu chút xíu là Hugo rất là mong được hát với bác Tú Ngọc. Thì khi mà gặp bác Tú Ngọc, khi mà lên chương trình rồi thì Hương gặp anh Tú Ngọc thì có nói là lần này sẽ song ca với một người, thì anh hỏi là song ca với ai? Hương nói là Hugo Nguyễn, Hugo Hiếu Nguyễn. Thế này. Cái lúc đó nét mặt của anh Tú Ngọc có vẻ là cũng hơi khó chịu, và một cái tên mà rất là lạ, không phải là trong giới ca sĩ mà cũng một, coi như là không tên không tuổi, cũng biết người đó là ai. Nhưng mà khi nhìn cái nét mặt vậy, nó là ok, đây không phải là ca sĩ mà là một tí hon, một ca sĩ tí hon mà yêu giọng ca của bác Tú Ngọc lắm, cho nên rất mong là được hát với bác Tú Ngọc. Thì khi nói kể về Hugo thì mặt Tú Ngọc lúc đó có vẻ là thích lắm. Thì quý vị nhìn qua cái bài hát vừa rồi cũng nhìn thấy là hát, Hương nghĩ là chưa bao giờ mà anh Tú Ngọc hát với ca sĩ Tí Hon, một ca sĩ mà nhỏ như là Hugo. Song ca thì chúng ta cũng thấy song ca nhiều với những nữ ca sĩ hoặc là những ca sĩ khác, nhưng mà Hương nghĩ là chỉ có một lần duy nhất là ca sĩ danh ca Tú Ngọc hát với Hugo 6 tuổi. Một lần nữa vỗ tay cho hai bác cháu. Và thưa quý vị, khi mà Hugo hát nhạc còn nhỏ mà hát nhạc tình cũng được, và hát những bài hát mà tuổi thơ thì thấy cũng rất là ngây ngô, cũng rất là trẻ thơ. Một bài hát mà Hương rất thích khi mà nghe Hugo hát, vì Hugo cũng hát bài này rất là nhiều trong những chương trình mà từ thiện cũng như là trong những chương trình của cộng đồng. Bài hát này rất gần gũi với chúng ta, mà Hương nghĩ là những ca sĩ trẻ, nhất là những ca sĩ nhỏ tuổi, hát bài này thì nó rất là thích hợp, vì bài hát nói về quê hương. Quê hương tuổi thơ tôi, một sáng tác của nhạc sĩ Từ Huy. Xin mời quý vị cùng với tiếng hát của Hugo một lần nữa, chúng ta cùng nghe quê hương tuổi thơ tôi. Và bài hát này với tiếng đàn của nhạc sĩ Quốc Phúc. Tôi yêu quê tôi, xanh xanh lũy tre, quê hương tuổi thơ đi qua đời tôi. Đường làng quanh co, sông thu êm đềm, thả diều đá bóng, nắng cháy giữa đồng, biển trời mênh mông. Tôi bơi ngày ấy, tiếng tu hú gọi, thấy nhớ biết bao. Tôi xa quê hương bao năm tháng qua, nhưng trong trái tim không bao giờ xa. Lời mẹ ru con hiu hiu chưa hè, mùa lụt nước lũ bật ca giữa đường,
kỷ niệm yêu thương cho tôi ngày ấy. Biết đâu tìm lại, biết đâu mà tìm. Ngày ấy đâu rồi, ngày ấy đâu rồi, cho tôi tìm lại một ngày ấu thơ. Cho tôi tìm lại, cho tôi một ngày. Ngày ấy đâu rồi, ngày ấy đâu rồi, cho tôi tìm lại một ngày ấu thơ. Những câu chuyện cô mẹ kể năm nào. Tôi xa quê hương bao năm tháng qua, nhưng trong trái tim không bao giờ xa. Lời mẹ ru con hiu hiu chưa hè, mùa lụt nước lũ bất ca giữa đường. Kỷ niệm yêu thương cho tôi ngày ấy, biết đâu tìm lại, biết đâu mà tìm. Ngày ấy đâu rồi, ngày ấy đâu rồi, cho tôi tìm lại một ngày ấu thơ. Cho tôi tìm lại, cho tôi một ngày. Ngày ấy đâu rồi, ngày ấy đâu rồi, cho tôi tìm lại một ngày ấu thơ. Những câu chuyện cô mẹ kể năm nào. Ngày ấy đâu rồi, ngày ấy đâu rồi, cho tôi tìm lại một ngày ấu thơ. Cho tôi tìm lại, cho tôi một ngày. Ngày ấy đâu rồi, ngày ấy đâu rồi, cho tôi tìm lại một ngày ấu thơ. Những câu chuyện cô mẹ kể năm nào. Ngày ấy đâu rồi, ngày ấy đâu rồi, ngày ấy đâu rồi. Kính thưa quý vị, quý vị thấy Hugo vừa hát xong bài hát về tuổi thơ, thì khi mà hát những bài hát về tuổi thơ thì cũng ngây ngô như tuổi thơ. Mặc dù là chất giọng cũng như là cái phong cách trình diễn trên sân khấu của Hugo rất là người lớn. Không phải vì Hương nhận xét điều đó mà cũng rất là nhiều người nói là ngay từ lúc còn bé cũng vậy. Đứng cái nét mặt nhìn chút xíu nữa quý vị cũng để ý nha. Từ nét mặt với là cái phong cách trình diễn, có lẽ là xem Bác Tú Ngọc nhiều quá cho nên cái phong cách cũng có vẻ là hơi chững chững, mặc dù là tuổi còn nhỏ. Thì có một dòng nhạc mà rất ít những người trẻ, nhất là những chàng trai trẻ, ít hát lắm và không dám chọn dòng nhạc này, mà Hương gọi đó là nhạc lính. Thì Hugo đã hát một cái bài hát, một sáng tác của nhạc sĩ Nhật Ngân mà Hugo đã hát rất là nhiều lần và cũng được trong những nhiều cái chương trình, trong những cái ngày lễ, ngày quân đội thì Hugo cũng được yêu cầu hát bài này, Một Mai Dạ Từ Vũ Khí. Chúng ta cùng nghe tiếng hát của Hugo qua bài hát Một Mai Dạ Từ Vũ Khí. Có một ngày, sẽ một ngày chinh chiến tàn. Anh chẳng còn chi, chẳng còn chi ngoài con tim heo em ơi. Xin trả lại đây, bỏ lại đây, heo cay răng với ly hào sâu.
đã bao phen máu anh tuôn cho còn lại đến mãi bây giờ. Trà súng đạn này khi sạch nợ sông núi rồi, anh trở về quê tìm tuổi thơ mất năm nào, vui cùng ruộng nương cùng đàn trâu, với cây đa khóm chúc hàng câu, với con đê có chiếc cầu tre. Đã bao năm vắng chân anh nên trở thành hoang phế rong rêu. Rồi anh sẽ dựng căn nhà xưa, rồi anh sẽ đón cha mẹ về, rồi anh sẽ sang thăm nhà em với miếng cầu, với miếng trầu ta làm lại từ đầu. Rồi anh sẽ bạn anh đó đang say ngủ yên, xin cảm ơn người nằm xuống. Để có một ngày cho chúng mình, ta lại cầm ta, tròn vòng tay mở rộng thương mến bao la. Chuông chùa làng xa chiều lại vang, bếp anh lên khói ấm tình thương, bắt cơm dâu thắm mối tình quê, có con trâu có nương dâu, thiên đường này mơ ước bao lâu. Chúng mình ta lại gặp ta, tròn vòng tay mở rộng thương mến bao la. Chuông chùa làng xa chiều lại vang, bếp anh lên khói ấm tình thương, bắt cơm dâu thắm mối tình quê, có con trâu có nương dâu, bao lâu. Chuông chùa làng xa chiều lại vang, bếp anh lên khói ấm tình thương, bắt cơm dâu thắm mối tình quê, có con trâu có nương dâu, thiên đường này mơ ước bao lâu. Cảm ơn Hugo. Coi mình coi như chương trình ngày hôm nay là chương trình của Hugo. Thưa quý vị, thì cho đến ngày hôm nay thì Hugo đã là một chàng trai cao lớn, chững chạc, và chắc chắn là giọng hát của Hugo ngày hôm nay vững hơn, người lớn hơn, chắc hơn.
Mặc dù em đi hát từ nhỏ, tuy nhiên thì theo cái tuổi tác thì Hương nghĩ là ngày hôm nay khi mà trưởng thành, lớn rồi, biết lái xe rồi và sắp vào đại học rồi, thì quý vị nghe, nếu mà quý vị nghe Hugo hát live, quý vị thấy một cái sự vượt bậc. Em cũng học, Hugo cũng học trong một cái trường chuyên về nhạc và cũng học rất là giỏi. Thì hầu hết những bài mà Hugo chọn để hát là những bài hát, chọn những bài hát thích hợp với cái giọng hát của mình. Bây giờ nếu quý vị mà yêu cầu Hugo hát disco hay là rock hay là một bài hát gì mà giống như có vẻ là đứng mà phải nhún nhảy quậy thì Hương tin chắc rằng Hugo sẽ không hát. Hugo hát nhạc thính phòng và hát những cái gì mà thích hợp với cái phong cách trình diễn của em. Và một ca khúc rất là nổi tiếng của nhạc sĩ Hàn Lệ Nhân. Cái tên Hàn Lệ Nhân nghe cũng lạ lạ nhưng mà cũng khá là quen thuộc, vì bài hát này rất là nổi tiếng, Viễn Khúc Việt Nam. Chưa bao giờ về Hà Nội, chưa bao giờ ghé Sài Gòn, cũng chưa bao giờ thăm xứ Huế, chưa bao giờ thấy Việt Nam. Bốn cái câu bắt đầu của bài hát là một cái lời, giống như một cái lời tâm sự của những chàng trai trẻ, hoặc là không phải chàng trai mà những một giới trẻ sanh ở nước ngoài, sanh không phải sanh ở Việt Nam, thì các em chỉ nghe hay là đọc được trên Google hay là đọc qua sách báo về Việt Nam. Thì mình cũng mong cho các em trẻ đó sẽ có ngày về thăm Việt Nam, chứ không phải là như là một con chim lạc bầy từ muôn kiếp trước. Và quê mẹ trong tôi chỉ là văn chương, có nghĩa là chỉ nghe thôi, chỉ đọc thôi, chứ không nhìn thấy sự thực tế. Thì chúc cho các bạn trẻ cũng như là Hugo sẽ có những cái chuyến thăm, đi thăm Huế, thăm Sài Gòn, thăm Hà Nội, mà cái Hà Nội của ngày xưa khi mình đọc trong sách hay đọc trong truyện, hình tượng mường tượng ra cái một cái Hà Nội ngày xưa. Nhất là mỗi lần mà Hương nghe Tôi Xa Hà Nội năm lên 18 là tự nhiên có mình thấy một cái Hà Nội nó rất cổ kính mà rất là hay. Và bây giờ chúng ta hãy cùng nghe Viễn Khúc Việt Nam, một sáng tác của nhạc sĩ Hàn Lệ Nhân qua tiếng hát của Hugo. Trước hết con xin kính chào tất cả quý vị của Hát Cho Yêu Đời. Và đây con cũng nói là con rất xin cảm ơn cô Hương đã cho con rất là nhiều cơ hội để đóng góp giọng hát của mình cho những chương trình vừa qua. Và sau đây là nhạc phẩm Viễn Khúc Việt Nam của nhạc sĩ Hàn Lệ Nhân. Chưa bao giờ về Hà Nội, chưa bao giờ ghé Sài Gòn, chưa bao giờ thăm xứ Huế, chưa bao giờ thấy Việt Nam, chưa bao giờ về Hà Nội, chưa bao giờ ghé Sài Gòn, chưa bao giờ thăm xứ Huế, chưa bao giờ thấy Việt Nam. Tôi là con chim lạc bầy từ muôn kiếp trước, tôi là mây bay ngàn đời bên trời tha phương. Quê mẹ trong tôi chỉ là văn chương. Ôi trời quê hương tuyệt vời nằm trên trang giấy, qua lời ca dao mẹ hơi ru nhẹ chim bao, nghe nặng nỗi đau núi gọi sóng gào. Chưa bao giờ
về Hà Nội. Chưa bao giờ ghé Sài Gòn, chưa bao giờ thăm xứ Huế, chưa bao giờ thấy Việt Nam. Chưa bao giờ về Hà Nội, chưa bao giờ ghé Sài Gòn, chưa bao giờ thăm xứ Huế, chưa bao giờ thấy Việt Nam. Tôi là con chim lạc bầy từ muôn kiếp trước, tôi là mây bay ngàn nơi bên trời tha phương. Quê mẹ trong tôi chỉ là văn chương. Ai về quê hương Nhật rừng vài mảnh anh luôn ôm chặt trong tay bồi hồi nghe lòng say say. Quê mẹ tôi đây, quê mẹ tôi đây. Tôi là con chim lạc bầy từ muôn kiếp trước, tôi là mây bay ngàn nơi bên trời tha phương. Quê mẹ trong tôi chỉ là văn chương. Ôi trời quê hương tuyệt vời nằm trên trang giấy, qua lời ca dao mẹ ơi dù nhẹ chiêm bao, nghe nặng nỗi đau núi gọi sóng gào. Chưa bao giờ về Hà Nội, chưa bao giờ ghé Sài Gòn, chưa bao giờ thăm xứ Huế, nhưng tôi là người Việt Nam. Xin cảm ơn quý vị. Thưa quý vị, thì mong rằng ca khúc vừa rồi đã đưa Hugo đi một vòng mà Huế, Sài Gòn, Hà Nội. Và nếu mà nói trong cái show này một mình Hugo hát từ đầu đến cuối thì Hugo cũng thể làm điều đó với những cái dòng nhạc mà không làm cho chúng ta cảm thấy là giống nhau, nó đa dạng. Tuy nhiên Hương sẽ gửi đến quý vị một bài hát mà Hugo đã cùng hát với một cái group bạn của mình, mà tất cả các bạn trong group này đều đã từng với Hugo trong cái cuộc thi Vista Kids. Trong đó có Justin Đỗ. Justin Đỗ còn trẻ nhưng mà hát bolero rất là hay. Rachel Nguyễn. Rachel Nguyễn thì nếu quý vị coi The Voice của Mỹ đó, cái chương trình mà những cái giọng ca mà thi những tiếng hát trẻ, những tiếng hát của The Voice, thì quý vị thấy Rachel đã được vào chương trình The Voice. Cùng chúc mừng em. Celine Thiên Ân thì quý vị biết rồi, cũng hay lên trong chương trình hát và em cũng hát nhạc thánh ca rất là nhiều. Hương xin gửi đến cái bài hát này quy một group các em hát để cho chúng ta thấy là các bạn trẻ, các em sinh đẻ ở đây như các em hát tiếng Việt rất rõ và rất rành. Mong rằng chúng ta có vỗ tay để ủng hộ cho các em. Bài hát Thương Ca tiếng Việt, lời là của Hà Minh Quang, nhạc thì của Đức Trí. Và bài hát này cũng là một trong những bài hát mà Hương rất là thích. Và bây giờ xin mời quý vị cùng nghe Thương Ca tiếng Việt. Tiếng Việt dù bên đôi tiếng mẹ thương vô bờ, đưa con vào đời bằng vần thơ
những cánh cò bay dập mộng mơ. Tiếng Việt cha dạy con những chiều bay cánh diều câu đồng dao bên bạn quen, cho con nhìn quê mình tình yêu. Tiếng Việt trong bài thơ có người xứ chinh phủ ngồi mỏi mòn đời chờ chinh phủ. Hoa đã rồi lời ca vẫn còn, tiếng Việt còn trong mọi người. Người Việt còn thì còn nước non, giữ tiếng Việt như ngày nào. Hào hùng xưa mãi vòng ngàn sâu, tiếng Việt còn trong mọi người. Hồn Việt mình còn nguyên vẹn tròn, giữ tiếng Việt cho nỗi đời. Lời quê hương ấy lời sắc son. Tiếng Việt đêm xuân xưa hát niềm thương quan họ, câu qua câu để lại mùa thương cho sau này ai còn niềm vương. Tiếng Việt trên dòng sông có điều nắm ai buồn, ai chờ ai bên bờ xưa, ai chưa về ai còn đội mưa. Tiếng Việt con đỏ đêm, tiếng hò ai bay dòng, dòng hò tìm người về quê hương, mang cánh đồng hẹn hò người thương. Tiếng Việt còn trong mọi người. Người Việt còn thì còn nước non, giữ tiếng Việt như ngày nào. Hào hùng xưa mãi vòng ngàn sâu, tiếng Việt còn trong mọi người. Hồn Việt mình còn nguyên vẹn tròn, giữ tiếng Việt cho nỗi đời. Lời quê hương ấy lời sắc son. Tiếng Việt còn trong mọi người. Người Việt còn thì còn nước non, giữ tiếng Việt như ngày nào. Hào hùng xưa mãi vòng ngàn sâu, tiếng Việt còn trong mọi người. Hồn Việt mình còn nguyên vẹn tròn, giữ tiếng Việt cho nỗi đời. Lời quê hương ấy lời sắc son. Lời quê hương ấy lời sắc son. Quý vị thấy tiếng Việt của các em giỏi quá phải không? Có một cái câu nói mà Hương nhớ là còn người Việt thì còn tiếng Việt. Chắc chắn nhà là như vậy. Mặc dù sau này những cái thế hệ ở nước ngoài, các em sinh ra ở nước ngoài lớn lên, nhưng mà Hương mong rằng và Hương tin rằng tiếng Việt vẫn còn mãi mãi. Vì nếu mà các bậc cha mẹ, các phụ huynh mà chúng ta cứ nói tiếng Việt và cho các em đi học tiếng Việt thì cái đời con, đời cháu để chắc sau này mặc dù ở hải ngoại nhưng mà mong rằng các em vẫn giữ được tiếng Việt, vẫn hát tiếng Việt, vẫn nghe nhạc Việt, vẫn coi phim Việt. Chúng ta hy vọng là như vậy. Và trong cái chương trình này, với một chương trình mà Hương muốn dành đặc biệt cho Hugo Nguyễn, em rất xứng đáng để có những cái chương trình riêng cho mình cũng như là những cái chương trình lớn. Thì thưa quý vị, ngày 30 tháng 6 thì có một cái show mà gọi là Im Concert I Wish It So
trong cái chương trình này nó có một cái ý nghĩa là để xin cái scholarship cho các em. Mặc dù cái scholarship trong cái chương trình này người ta gây xin được nó không phải là to lớn gì, tuy nhiên đó là một cái điều để khuyến khích cho các em. Thì Hugo có mặt trong chương trình này. Và cái chương trình được tổ chức ở một cái library ở Huntington Beach. Thì quý vị nào mà muốn cái chương trình này thì có thể liên lạc, có thể vào để mà cái ngày đó mình đi tham dự để ủng hộ cho Hugo và các bạn. Trong concert thì Hugo sẽ hát cái bài Your Song, một sáng tác của Elton John. Nhưng mà Hugo cũng xin để được phát lên trong chương trình này. Xin mời quý vị cùng nghe qua tiếng hát của Hugo, Your Song. It's a little bit funny, this feeling inside. I'm not one of those who can easily hide. I don't got much money, but boy, if I did, I'd buy a big house where we both could live. If I was a sculptor, but then again, no, a man who makes potions in a traveling show. I know it's not much, but it's the best I can do. My gift is my song, and this one's for you. You can tell everybody this is your song. It may be quite simple, but now that it's done, I hope you don't mind, I hope you don't mind that I put down in words how wonderful life is. Now you're in the world. Sat on the roof and kicked off the moss. Well, a few of these verses, well, they've got me quite soft. Well, the sun's been quite kind while I wrote this song. It's the people like you that keep me turned on. So excuse me for getting, but these things I do, you see, I've forgotten if they're green or they're blue. Well, anyway, the thing is, what I really mean, yours are the sweetest eyes I've ever seen. You can tell everybody this is your song. It may be quite simple, but now that it's done, I hope you don't mind, I hope you don't mind that I put down in words how wonderful life is. Now you're in. I hope you don't mind, I hope you don't mind that I put down in words how wonderful life is. Now you're in the world. Da-da-da-da.
Kính thưa quý vị, bài hát Your Song của Hugo cũng là kết thúc chương trình. Nhưng mà có một bài hát mà Hugo bonus cho chương trình này, đó là bài Biết Bao Giờ Trở Lại. Khi mà gửi bài hát Biết Bao Giờ Trở Lại thì Hưng nói là biết bao giờ trở lại với cái chương trình này phải không Hugo? Tuy nhiên là chắc chắn Hugo một ngày nào đó sẽ đến và hát live cùng với bố và cùng với em. Quý vị biết gia đình Hugo là ba cũng hát, rồi em gái nhỏ cũng đi hát từ lúc 4 tuổi. Cho nên mong rằng là ba cha con sẽ có một cái chương trình hát live trên Hát Entertainment. Và cái bài hát để kết thúc chương trình ngày hôm nay đó là Biết Bao Giờ Trở Lại, một sáng tác của nhạc sĩ Ngô Thụy Miên. Hugo thì rất thích hát nhạc thính phòng, những bài hát mà nhạc tình lãng mạn thì không thể nào thiếu những sáng tác của nhạc sĩ Ngô Thụy Miên. Xin mời quý vị chúng ta cùng nghe bài hát, và bài hát này cũng là chấm dứt chương trình Biết Bao Giờ Trở Lại. Chúc quý vị có một ngày thật là an lành, thật là bình yên, và chúng ta cùng nghe nhạc để thấy tâm hồn được vui và thoải mái, cũng như là yêu âm nhạc trong cuộc sống của chúng ta. Tôi đã đi mãi biết bao giờ trở lại. Sài Gòn ơi, sao em còn mãi trong tim tôi? Ôi những con đường ngày nào còn nghe lá rơi, nụ cười còn tươi nét môi, hay áo màu phai úa rồi. Tôi đã đi mãi biết bao giờ trở lại. Để hỏi lòng nhau, cơn mưa nào xóa đi thương đau. Bao tháng năm dài, miệt mài đời như khói sương. Nghìn trùng dòng sông vẫn vương, để nhớ thương lệ mắt buồn. Vẫn mơ thành phố cũ lối xưa đi về, dù hồn nghe tái tê tìm đâu thấy những cơn mộng mê. Một ngày nào đó như cánh chim bạt gió, có nghe mùa thu qua xót xa tình phôi pha. Tôi vẫn tin mãi sẽ có người trở lại để cùng em dòng trời tìm những cánh sao rơi, cho tiếng hát buồn ngày nào nhịp vang phố vui, nụ cười về trên nét môi, hạnh phúc tôi một góc trời. Trở lại để cùng em
dòng trời tìm những cánh sao rơi cho tiếng hát buồn. Ngày nào nhịp vang phố vui, nụ cười về trên nét môi, hạnh phúc tôi một góc trời cho tiếng hát buồn. Ngày nào nhịp vang phố vui, nụ cười về trên nét môi, hạnh phúc tôi một góc trời.